Người đàn ông trưởng thành sở hữu sức hút tự nhiên, sự chín chắn, kinh nghiệm và tâm hồn vững vàng. Nhưng bao nhiêu người để những lợi thế ấy trôi tuột vì những sai lầm không đáng có khi kết nối với phụ nữ trẻ. Từ sự bất an đến những bước đi lệch hướng, họ tự đẩy mình vào cô đơn và tiếc nuối. Đừng lo, con đường thay đổi nằm trong tầm tay bạn. Video này sẽ hé lộ 7 sai lầm phổ biến nhất và cách khắc phục chúng, giúp bạn trở thành phiên bản tự tin, chân thật nhất, không chỉ để thu hút, mà để sống đời đáng sống. 1. Sai lầm thần tượng hóa phụ nữ trẻ. Trong hành trình tìm kiếm sự kết nối với những người phụ nữ trẻ hơn, người đàn ông trưởng thành thường mang trong mình một lợi thế tự nhiên, sự chín chắn, kinh nghiệm và sự ổn định của tâm hồn. Thế nhưng, như một lữ khách lạc lối trong rừng sâu, không ít người để bản thân rơi vào những cạm bẫy do chính tâm trí mình tạo ra. Một trong những sai lầm lớn nhất, như triết lý Khắc Kỷ chỉ ra, chính là để tâm hồn bị xao động bởi những ảo ảnh ngoài tầm kiểm soát. Ở đây, đó là việc thần tượng hóa người phụ nữ trẻ, đặt cô ấy lên một bệ cao không thực, và từ đó đánh mất sự tự chủ vốn là cốt lõi của một người đàn ông. Hãy tưởng tượng một khoảnh khắc, bạn đứng trước một người phụ nữ trẻ, ánh mắt cô ấy rực rỡ như ánh sáng đầu ngày, giọng nói tràn đầy sức sống. Trong khoảnh khắc ấy, tâm trí bạn có thể bắt đầu dao động. Bạn nghĩ rằng cô ấy là một điều gì đó quá đặc biệt, một viên ngọc quý hiếm mà bạn không xứng đáng chạm tới. Từ đó, bạn bắt đầu hành xử như một người đang cố gắng bảo vệ một báu vật mong manh. Bạn trở nên quá cẩn trọng, quá nhún nhường, quá sợ hãi việc làm cô ấy phật ý. Bạn chọn những lời nói an toàn, những câu chuyện vô thưởng vô phạt, và cố gắng trình bày bản thân như một người hoàn hảo, không tì vết. Nhưng, như Seneca từng nói, chúng ta đau khổ không phải vì sự vật, mà vì cách chúng ta nhìn nhận chúng. Chính cách bạn nhìn nhận cô ấy như một hình tượng vượt xa tầm với đã khiến bạn tự trói buộc mình. Hành vi này không chỉ làm bạn trở nên kém hấp dẫn, mà còn phản ánh một sự mất cân bằng nội tại. Khi bạn đặt một người phụ nữ trẻ lên bệ cao, bạn vô tình đẩy bản thân xuống thấp hơn. Bạn tự coi mình là kẻ không đủ giá trị, và điều đó biểu hiện qua từng lời nói, từng cử chỉ. Bạn né tránh những câu đùa táo bạo, không dám thể hiện quan điểm mạnh mẽ, vì sợ rằng chỉ một sai lầm nhỏ sẽ khiến cơ hội vụt mất. Nhưng hãy tự hỏi, liệu một người đàn ông thực sự tự tin có cần phải bước đi trên những sợi dây mong manh như vậy không? Câu trả lời là không. Một người sống theo triết lý Khắc Kỷ hiểu rằng giá trị của bản thân không phụ thuộc vào sự chấp thuận của người khác, mà đến từ sự tự chủ và lòng chân thành. Sai lầm khi thần tượng hóa không chỉ khiến bạn mất đi sức hút, mà còn tạo ra một gánh nặng tinh thần. Mỗi lần trò chuyện với một người phụ nữ trẻ trở thành một bài kiểm tra căng thẳng, nơi bạn liên tục tự vấn liệu mình có đang làm đúng, nói đúng hay không. Bạn trở nên kiệt sức vì cố gắng kiểm soát mọi khía cạnh của cuộc đối thoại, và điều này khiến bạn đánh mất chính sự tự nhiên, thứ vốn là chìa khóa của mọi mối quan hệ chân thật. Hơn thế, khi bạn đặt cô ấy lên cao, bạn vô tình gửi đi một thông điệp rằng bạn không coi mình ngang hàng với cô ấy. Phụ nữ, dù ở độ tuổi nào, đều nhạy bén với điều này. Họ không bị thu hút bởi một người đàn ông luôn cúi đầu, mà bị cuốn hút bởi người đứng thẳng, tự tin và đối xử với họ như một người bạn đồng hành, không phải một nữ thần. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng, để sống tốt, ta phải tập trung vào những gì mình có thể kiểm soát và buông bỏ những thứ ngoài tầm tay. Trong trường hợp này, bạn không thể kiểm soát suy nghĩ hay cảm xúc của người phụ nữ trước mặt, nhưng bạn hoàn toàn có thể kiểm soát cách bạn nhìn nhận cô ấy và cách bạn hành xử. Vậy làm thế nào để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời nằm ở việc luyện tập sự bình đẳng trong tâm trí. Hãy bắt đầu bằng việc tiếp xúc với phụ nữ ở mọi lứa tuổi, không chỉ những người trẻ, mà không đặt nặng kết quả của cuộc trò chuyện. Hãy coi mỗi lần giao tiếp là một cơ hội để hiểu thêm về con người, thay vì một cuộc săn đuổi để đạt được sự chấp thuận. Khi bạn trò chuyện với một người phụ nữ trẻ, hãy nhớ rằng cô ấy cũng là một con người, với những điểm mạnh, điểm yếu, những nỗi sợ và ước mơ riêng. Cô ấy không phải là một bức tượng hoàn hảo, mà là một cá nhân với những nét độc đáo và cả những khiếm khuyết. Việc nhận ra điều này sẽ giúp bạn phá bỏ chiếc bệ cao mà bạn đã vô tình dựng lên. Hãy tưởng tượng bạn đang nói chuyện với một người bạn cũ, nơi bạn không cần phải diễn, không cần phải hoàn hảo. Sự thoải mái này sẽ khiến bạn trở nên chân thật hơn, và chính sự chân thật ấy là thứ tạo nên sức hút. Hơn nữa, hãy học cách buông bỏ nỗi sợ bị từ chối. Theo triết lý Khắc Kỷ, sự từ chối không phải là một đòn giáng vào giá trị của bạn, mà chỉ là một sự kiện trung lập. Nếu một người phụ nữ không đáp lại sự quan tâm của bạn, điều đó không có nghĩa là bạn thiếu sót. Nó chỉ đơn giản là một dấu hiệu rằng cả hai không phù hợp, và cuộc sống vẫn còn vô vàn cơ hội khác. Khi bạn không còn sợ mất đi một người, bạn sẽ giao tiếp với sự tự do và tự tin, điều mà phụ nữ nhận ra và trân trọng.
Một cách thực tế để rèn luyện là hãy tập trung vào việc thể hiện bản thân một cách cân bằng. Đừng cố gắng làm hài lòng cô ấy bằng cách đồng ý với mọi điều cô ấy nói. Thay vào đó, hãy dám bày tỏ ý kiến của mình, ngay cả khi nó khác biệt. Nếu cô ấy nói điều gì khiến bạn tò mò, hãy đặt câu hỏi sâu sắc thay vì chỉ gật đầu. Nếu bạn muốn pha chút hài hước, hãy thử một câu đùa nhẹ nhàng, không cần phải quá cầu kỳ. Những hành động nhỏ này cho thấy bạn không đặt cô ấy lên cao hơn mình, mà xem cô ấy như một người ngang hàng, đáng để khám phá và hiểu biết. Cuối cùng, hãy nhớ rằng sức mạnh thực sự của một người đàn ông không nằm ở việc anh ta có được sự chú ý của bao nhiêu người, mà ở việc anh ta sống đúng với chính mình. Một người phụ nữ trẻ không phải là phần thưởng để bạn giành lấy, mà là một người bạn đồng hành tiềm năng, người có thể cùng bạn chia sẻ một hành trình ý nghĩa nếu cả hai phù hợp. Khi bạn tiếp cận cô ấy với tâm thế này, bạn không chỉ tránh được sai lầm thần tượng hóa, mà còn xây dựng được sự tự tin bền vững, thứ sẽ tỏa sáng trong mọi khía cạnh của cuộc sống. Hãy bước đi như một người đàn ông khắc kỷ, không để tâm trí bị cuốn theo những ảo ảnh, không để giá trị bản thân phụ thuộc vào ánh mắt của người khác. Khi bạn làm được điều đó, bạn sẽ thấy rằng việc kết nối với một người phụ nữ trẻ không còn là một thử thách, mà là một cơ hội để thể hiện con người thật của bạn mạnh mẽ, chân thành và không gì lay chuyển. 2. Sai lầm xử lý câu hỏi về tuổi tác. Trong hành trình sống và kết nối, người đàn ông khắc kỷ luôn tìm cách giữ vững sự tự chủ, dù đứng trước bất kỳ thử thách nào. Tuy nhiên, có một khoảnh khắc tưởng chừng đơn giản nhưng lại khiến không ít người dao động khi một người phụ nữ trẻ hỏi, anh bao nhiêu tuổi rồi? Câu hỏi này, như một cơn gió thoảng qua, vô hại trong bản chất, nhưng lại có thể làm lung lay tâm trí nếu ta không chuẩn bị sẵn sàng. Sai lầm lớn nhất mà nhiều người đàn ông lớn tuổi mắc phải không phải là con số tuổi tác, mà là cách họ để nỗi bất an dẫn dắt phản ứng của mình. Theo triết lý khắc kỷ, chúng ta không đau khổ vì sự vật, mà vì cách ta nhìn nhận chúng. Và chính cách nhìn nhận sai lệch về tuổi tác đã khiến nhiều người tự đẩy mình vào thế bất lợi. Hãy hình dung một tình huống, cuộc trò chuyện đang trôi chảy, bạn và cô ấy chia sẻ những câu chuyện thú vị, ánh mắt giao nhau đầy tự nhiên. Rồi bất chợt, cô ấy mỉm cười và hỏi về tuổi của bạn. Trong khoảnh khắc ấy, tâm trí bạn có thể rối bời. Một số người vội vàng trả lời, giọng nói run rẩy như đang thú nhận một lỗi lầm. Số khác lại lảng tránh, chuyển chủ đề một cách vụng về, để rồi ánh mắt và cử chỉ vô tình tiết lộ sự thiếu tự tin. Cả hai cách phản ứng này đều gửi đi một thông điệp rõ ràng. Bạn xem tuổi tác của mình là một gánh nặng, một điều gì đó cần che giấu. Và khi bạn nhìn nhận nó như một vấn đề, bạn vô tình mời gọi cô ấy làm điều tương tự. Như Epictetus từng dạy, không phải sự việc làm phiền ta, mà là ý nghĩa ta gán cho chúng. Nếu bạn để tuổi tác trở thành một vết nứt trong sự tự tin của mình, thì chính bạn đang làm suy yếu giá trị bản thân. Sai lầm này bắt nguồn từ một niềm tin sai lệch rằng tuổi tác là rào cản trong mắt người khác. Xã hội đôi khi khiến người đàn ông lớn tuổi cảm thấy rằng việc kết nối với phụ nữ trẻ là điều bất thường, như thể thời gian đã cướp đi quyền được sống trọn vẹn của họ. Nỗi sợ này len lỏi vào tâm trí, khiến câu hỏi về tuổi tác trở thành một thử thách đáng ngại. Nhưng hãy dừng lại và suy ngẫm, tuổi tác chỉ là một con số, một phần của hành trình bạn đã đi qua. Điều thực sự quan trọng là cách bạn sống trong hiện tại, cách bạn mang đến sự chân thành và sức sống cho những khoảnh khắc chia sẻ. Nếu bạn co mình lại trước câu hỏi ấy, bạn không chỉ đánh mất cơ hội để tỏa sáng, mà còn để lại ấn tượng rằng bạn không thoải mái với chính mình. Triết lý khắc kỷ nhắc nhở chúng ta rằng ta chỉ nên tập trung vào những gì nằm trong tầm kiểm soát, suy nghĩ, hành động và cách ta phản ứng với thế giới. Tuổi tác không phải là thứ bạn có thể thay đổi, nhưng cách bạn đón nhận nó lại hoàn toàn nằm trong tay bạn. Vậy làm sao để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời là hãy nắm lấy câu hỏi ấy như một cơ hội, không phải một mối đe dọa. Hãy biến nó thành một khoảnh khắc để thể hiện sự tự tin, sự thoải mái với chính mình và cả sự khéo léo trong giao tiếp. Có hai cách để trả lời câu hỏi về tuổi tác, và cả hai đều phản ánh tâm thế của một người đàn ông khắc kỷ. Đầu tiên là cách tiếp cận hài hước, như một làn gió nhẹ làm tan đi mọi căng thẳng. Chẳng hạn, bạn có thể mỉm cười và nói, anh già đến mức không dám tính chính xác, nhưng chắc chắn đủ để biết em là người thú vị đấy. Hoặc, anh khoảng vài trăm tháng tuổi, còn em thì sao? Những câu trả lời này không chỉ làm dịu bầu không khí, mà còn cho thấy bạn không bị ám ảnh bởi con số. Chúng tạo ra một sự kết nối vui vẻ, khiến cô ấy cảm nhận được sự tự nhiên và sức hút của bạn. Nếu hài hước không phải là phong cách của bạn, hãy chọn cách trả lời trực tiếp nhưng đầy tự tin. Hãy nhìn thẳng vào mắt cô ấy, giọng nói trầm ổn, và nói, anh 47. Sau đó, dừng lại một chút, để nụ cười nhẹ lan tỏa.
rồi tiếp tục câu chuyện như thể đó chỉ là một chi tiết nhỏ nhặt. Sự bình tĩnh này cho thấy bạn không coi tuổi tác là vấn đề, và điều đó sẽ khiến cô ấy cũng nghĩ như vậy. Quan trọng hơn, nó thể hiện rằng bạn là một người đàn ông biết mình là ai, không cần biện minh hay né tránh. Dù chọn cách nào, điều cốt lõi là bạn phải tin rằng tuổi tác không định nghĩa giá trị của bạn. Một người đàn ông khắc kỷ hiểu rằng những năm tháng đã qua không phải là gánh nặng, mà là tài sản. Chúng mang đến cho bạn sự từng trải, sự thấu hiểu và khả năng nhìn đời với một tâm thế điềm tĩnh. Khi bạn trả lời câu hỏi về tuổi với sự tự hào thầm lặng, bạn biến nó thành một điểm mạnh, một lời khẳng định rằng bạn là người đáng để khám phá. Để rèn luyện tâm thế này, hãy bắt đầu bằng việc chấp nhận chính mình. Hãy dành thời gian suy ngẫm về hành trình của bạn, những bài học, những thành công và cả những thất bại đã tôi luyện bạn. Khi bạn hòa hợp với con người mình, câu hỏi về tuổi tác sẽ không còn là mối đe dọa, mà chỉ là một phần của câu chuyện lớn hơn. Ngoài ra, hãy thực hành giao tiếp với nhiều người ở mọi lứa tuổi để làm quen với việc thể hiện sự tự tin trong những tình huống bất ngờ. Mỗi cuộc trò chuyện là một cơ hội để bạn rèn giũa khả năng phản ứng một cách tự nhiên và chân thật. Cuối cùng, hãy nhớ rằng một người phụ nữ trẻ không hỏi tuổi bạn để phán xét, mà thường chỉ để hiểu bạn hơn. Đừng để khoảnh khắc ấy trở thành một thử thách trong tâm trí. Thay vào đó, hãy đón nhận nó như một lời mời gọi để thể hiện con người thật của bạn, một người đàn ông không bị thời gian làm lu mờ, mà được nó tôi luyện để trở nên mạnh mẽ hơn. Khi bạn trả lời với sự tự tin và điềm tĩnh, bạn không chỉ vượt qua câu hỏi ấy, mà còn xây dựng một ấn tượng sâu sắc rằng bạn là người đáng tin cậy, đáng trân trọng và đáng để đồng hành. Sống theo triết lý khắc kỷ là sống với sự tự do nội tại, không để những yếu tố bên ngoài làm lung lay tâm hồn. Tuổi tác không phải là rào cản, mà là một phần của bạn, và chỉ bạn có quyền quyết định nó sẽ là gánh nặng hay sức mạnh. Hãy bước vào mỗi cuộc trò chuyện với tâm thế của một người đàn ông biết rõ giá trị của mình, và bạn sẽ thấy rằng câu hỏi về tuổi tác chẳng qua chỉ là một nốt nhạc nhỏ trong bản giao hưởng của đời bạn. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. 3. Sai lầm dẫn dắt bằng tiền bạc. Trong hành trình sống đúng với triết lý khắc kỷ, người đàn ông học cách tìm kiếm sự an lạc từ bên trong, không lệ thuộc vào những giá trị phù du bên ngoài. Tuy nhiên, khi đứng trước mong muốn kết nối với một người phụ nữ trẻ, không ít người lại để tâm trí lạc lối, tìm đến một thứ tưởng chừng như sức mạnh nhưng thực chất là cạm bẫy, tiền bạc. Sai lầm lớn nhất của nhiều người đàn ông lớn tuổi không phải là sự thành công tài chính họ đạt được, mà là cách họ sử dụng nó như một tấm khiên, hay tệ hơn, một món hàng để đổi lấy sự chú ý. Như Marcus Aurelius từng viết, hãy nhìn vào bản chất của sự vật, tách rời chúng khỏi những lời ca tụng. Khi bạn dẫn dắt bằng tiền bạc, bạn vô tình che mờ chính con người thật của mình, và điều đó dẫn bạn xa khỏi những mối quan hệ chân thành. Hãy hình dung một bức tranh quen thuộc, bạn gặp một người phụ nữ trẻ, và trong nỗ lực gây ấn tượng, tâm trí bạn bắt đầu liệt kê những gì bạn sở hữu. Có thể là câu chuyện về công việc danh giá, chiếc xe sang trọng đỗ ngoài kia, hay những chuyến du lịch xa hoa bạn từng trải qua. Một số người còn đi xa hơn, vung tay mua quà đắt tiền, trả tiền cho những nhu cầu của cô ấy, hoặc thậm chí gửi tiền dù mối quan hệ chỉ mới chớm nở. Bạn nghĩ rằng những điều này sẽ khiến cô ấy nhìn bạn bằng ánh mắt ngưỡng mộ, rằng sự hào phóng của bạn là chìa khóa mở ra trái tim cô ấy. Nhưng hãy dừng lại và suy xét, điều bạn đang trao đi là gì? Là giá trị của bạn, hay chỉ là một lớp vỏ hào nhoáng che đậy sự bất an? Triết lý khắc kỷ dạy chúng ta rằng giá trị thực sự của một người nằm ở phẩm chất, ở cách họ sống và đối đãi với thế giới, không phải ở những gì họ sở hữu. Khi bạn dẫn dắt bằng tiền bạc, bạn vô tình biến mình thành một công cụ, một phương tiện phục vụ lợi ích của người khác. Bạn có thể thu hút sự chú ý, nhưng đó là sự chú ý sai lầm. Những người đến với bạn vì tiền sẽ không trân trọng con người bạn, mà chỉ quan tâm đến những gì bạn có thể cung cấp. Họ không tìm kiếm sự kết nối sâu sắc, mà chỉ thấy bạn như một nguồn tài nguyên. Kết quả, bạn không chỉ đánh mất cơ hội xây dựng một mối quan hệ dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau, mà còn tự hạ thấp giá trị của mình trong mắt chính bạn. Sai lầm này bắt nguồn từ một niềm tin lệch lạc rằng tiền bạc là thứ định nghĩa sức hút của bạn. Xã hội thường ca ngợi sự giàu có, và không ít người đàn ông lớn tuổi tin rằng đó là lợi thế lớn nhất của họ so với những người trẻ hơn. Nhưng hãy nhớ lời Seneca, người nghèo không phải là người có ít, mà là người luôn khao khát nhiều hơn. Khi bạn đặt tiền bạc làm trung tâm của sự tương tác, bạn đang khao khát sự chấp thuận từ người khác, và điều đó khiến bạn đánh mất sự tự chủ, điều cốt lõi của một người đàn ông khắc kỷ. Hơn nữa, hành vi này tạo ra một mối quan hệ không bền vững, nơi sự kết nối chỉ tồn tại khi bạn còn hào phóng, và tan biến khi bạn không còn khả năng đáp ứng.
Vậy làm sao để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời nằm ở việc định hướng lại cách bạn thể hiện bản thân. Hãy để sự thành công tài chính của bạn, nếu có, trở thành một phần nền tảng, chứ không phải toàn bộ câu chuyện. Thay vì khoe khoang về những gì bạn sở hữu, hãy tập trung vào con người bạn, những giá trị bạn theo đuổi, những bài học bạn đã rút ra từ cuộc sống và cách bạn mang lại niềm vui cho những khoảnh khắc chia sẻ. Một người phụ nữ đáng để bạn trân trọng không tìm kiếm một người chi trả cho cô ấy, mà là một người có thể cùng cô ấy xây dựng những trải nghiệm ý nghĩa. Hãy bắt đầu bằng việc thay đổi cách bạn giao tiếp. Khi trò chuyện, đừng để những câu chuyện về tài sản hay thành công vật chất chiếm sóng. Thay vào đó, hãy đặt câu hỏi để hiểu cô ấy những ước mơ, những nỗi sợ hay những điều khiến cô ấy cười. Hãy chia sẻ những góc nhìn sâu sắc về cuộc sống, không phải để phô trương, mà để tạo ra sự đồng điệu. Ví dụ, thay vì kể về một chuyến đi đắt đỏ, bạn có thể nói về một khoảnh khắc khiến bạn cảm nhận được sự bình yên, như khi đứng trước biển cả và suy ngẫm về hành trình của mình. Những câu chuyện như thế không chỉ chân thật, mà còn mời gọi cô ấy bước vào thế giới nội tâm của bạn. Hơn nữa, hãy rèn luyện sự hào phóng theo cách đúng đắn. Hào phóng không phải là chi tiền để gây ấn tượng, mà là trao đi sự quan tâm, thời gian và sự chân thành. Một cử chỉ nhỏ như lắng nghe cô ấy một cách trọn vẹn, hay dành thời gian để cùng nhau khám phá một điều mới mẻ, có giá trị hơn bất kỳ món quà đắt tiền nào. Khi bạn làm được điều này, bạn không chỉ xây dựng một kết nối sâu sắc, mà còn thể hiện rằng bạn là một người đàn ông sống với mục đích, không bị cuốn theo những cám dỗ bề ngoài. Triết lý Khắc Kỷ nhắc nhở chúng ta rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc sống đúng với bản chất của mình. Tiền bạc là một công cụ, không phải là bản chất của bạn. Khi bạn thôi sử dụng nó như một tấm khiên để che giấu sự bất an, bạn sẽ thấy rằng sức hút thực sự của bạn nằm ở sự tự tin, sự chân thành và khả năng mang lại giá trị cho những người xung quanh. Một người phụ nữ trẻ đáng để đồng hành sẽ không bị mê hoặc bởi ví tiền của bạn, mà bởi cách bạn đứng vững giữa dòng đời, với một tâm hồn không gì lay chuyển. Hãy bước đi như một người đàn ông khắc kỷ, biết rằng giá trị của bạn không nằm ở những gì bạn có, mà ở con người bạn chọn trở thành. Khi bạn dẫn dắt bằng phẩm chất thay vì tiền bạc, bạn không chỉ thu hút những người phù hợp, mà còn xây dựng một cuộc sống đáng sống nơi mọi mối quan hệ đều dựa trên sự chân thật và tôn trọng. Hãy để sự thành công của bạn tỏa sáng một cách tự nhiên, như ánh mặt trời chiếu qua tán cây, không cần phải hô vang để được chú ý. 4. Sai lầm định vị bản thân như một người cố vấn. Trong hành trình sống theo triết lý Khắc Kỷ, người đàn ông tìm kiếm sự chân thật, không chỉ với thế giới bên ngoài mà còn với chính tâm hồn mình. Khi kết nối với một người phụ nữ trẻ, anh ta mang trong mình kho tàng kinh nghiệm và sự từng trải những món quà quý giá của thời gian. Thế nhưng, như một người lữ khách lạc lối trong cơn gió, nhiều người đàn ông lớn tuổi lại chọn sai con đường để chia sẻ giá trị ấy. Họ định vị bản thân như một người cố vấn, một người hướng dẫn, thay vì một người bạn đồng hành đầy sức sống. Sai lầm này, dù bắt nguồn từ ý tốt, lại vô tình dập tắt ngọn lửa của sự thu hút, đẩy họ vào một góc khuất của sự tôn trọng thuần túy, không chút lãng mạn. Như Epictetus từng nói, hãy chú ý đến những gì bạn chọn, bởi nó sẽ định hình bạn. Khi bạn chọn vai trò của một người thầy, bạn có thể đánh mất cơ hội trở thành người mà trái tim cô ấy hướng tới. Hãy tưởng tượng một khoảnh khắc, bạn gặp một người phụ nữ trẻ, và trong sự hào hứng, bạn bắt đầu chia sẻ những bài học cuộc sống. Bạn đưa ra lời khuyên về công việc, kể những câu chuyện về cách bạn vượt qua khó khăn, hay chỉ cho cô ấy con đường để đạt được ước mơ. Có thể bạn nghĩ rằng, bằng cách này, bạn đang chứng tỏ giá trị của mình, rằng cô ấy sẽ nhìn bạn như một người đàn ông đáng ngưỡng mộ. Bạn kiên nhẫn lắng nghe những lo lắng của cô ấy, hỗ trợ cô ấy giải quyết vấn đề, và chờ đợi ngày cô ấy nhận ra bạn đặc biệt đến nhường nào. Nhưng rồi, thời gian trôi qua, và bạn nhận ra rằng cô ấy chỉ xem bạn như một người bạn tốt, một người anh lớn, chứ không phải người đàn ông khiến tim cô ấy rung động. Sai lầm này không nằm ở việc bạn muốn giúp đỡ, mà ở việc bạn để sự giúp đỡ ấy che mở ý định thật sự của mình. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng sự chân thành là nền tảng của mọi mối quan hệ. Khi bạn định vị mình như một người cố vấn, bạn vô tình tạo ra một khoảng cách vô hình. Bạn trở thành người đứng ngoài, quan sát và hướng dẫn, thay vì người bước vào thế giới của cô ấy với sự sống động và niềm vui. Phụ nữ, dù ở độ tuổi nào, đều nhạy bén với năng lượng bạn mang đến. Nếu bạn chỉ tỏa ra sự nghiêm túc của một người thầy, bạn sẽ dập tắt cơ hội để cô ấy nhìn bạn như một người đàn ông đầy sức hút. Hơn nữa, khi bạn che giấu ý định lãng mạn và chờ đợi quá lâu để bày tỏ, bạn đặt cả hai vào một tình huống khó xử. Khi bạn bất ngờ thay đổi vai trò, từ người cố vấn thành người theo đuổi, cô ấy có thể cảm thấy bối rối, thậm chí tổn thương, bởi sự chuyển đổi ấy không còn tự nhiên.
Sai lầm này thường bắt nguồn từ một nỗi sợ thầm kín, sợ bị từ chối, sợ rằng nếu bày tỏ sự quan tâm quá sớm, bạn sẽ đánh mất cơ hội. Vì vậy, bạn chọn một con đường an toàn làm người cố vấn để tiếp cận mà không phải đối mặt với rủi ro. Nhưng hãy nhớ lời Marcus Aurelius, hãy làm điều đúng đắn, dù nó có khó khăn. Che giấu cảm xúc thật của mình không phải là sự khôn ngoan, mà là một hình thức tự lừa dối. Bạn không chỉ làm tổn hại đến cơ hội xây dựng một mối quan hệ chân thật, mà còn tự giới hạn bản thân trong một vai trò không phản ánh con người đầy đủ của bạn. Một người đàn ông khắc kỷ sống với sự can đảm, dám đối diện với mong muốn của mình và thể hiện nó một cách chân thành. Vậy làm thế nào để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời nằm ở việc thiết lập một năng lượng đúng đắn ngay từ đầu. Hãy để sự tương tác của bạn mang màu sắc của sự vui tươi, của sự thu hút, thay vì chỉ dừng lại ở sự nghiêm túc hay trí tuệ. Điều này không có nghĩa là bạn phải từ bỏ kinh nghiệm hay sự từng trải của mình, mà là bạn cần cân bằng nó với những khoảnh khắc sống động, những nụ cười và cả những cái chạm nhẹ nhàng của sự tán tỉnh. Ví dụ, khi cô ấy chia sẻ một khó khăn, thay vì ngay lập tức đưa ra lời khuyên, bạn có thể mỉm cười và nói: "Em làm anh nhớ đến một lần anh cũng dối như thế, nhưng mà kể anh nghe, em định làm gì để vượt qua chuyện này?" Cách tiếp cận này không chỉ cho thấy bạn quan tâm, mà còn tạo ra một không gian để cả hai kết nối như những người ngang hàng. Hãy học cách thể hiện ý định của mình một cách tinh tế nhưng rõ ràng. Một câu nói bông đùa, một lời khen nhẹ nhàng, hay một ánh mắt đầy ý nghĩa có thể gửi đi thông điệp rằng bạn không chỉ muốn làm người hướng dẫn. Chẳng hạn, nếu cô ấy kể về một sở thích, bạn có thể nói: "Nghe em kể mà anh chỉ muốn thử ngay, hay là cuối tuần mình cùng làm gì đó liên quan đến chuyện này nhé." Những khoảnh khắc như thế vừa chân thành vừa tạo ra một luồng năng lượng lãng mạn, giúp cô ấy nhận ra bạn không chỉ là người chia sẻ kinh nghiệm, mà còn là người đàn ông muốn bước vào cuộc sống của cô ấy. Quan trọng hơn, hãy sống đúng với mong muốn của mình. Triết lý khắc kỷ khuyến khích chúng ta đối diện với sự thật, dù nó có khiến ta không thoải mái. Nếu bạn cảm thấy thu hút bởi một người phụ nữ trẻ, đừng ngụy trang cảm xúc ấy dưới lớp vỏ của một người cố vấn. Sự chân thành này không chỉ giải phóng bạn khỏi những kỳ vọng không cần thiết, mà còn cho phép cô ấy nhìn thấy con người thật của bạn, một người đàn ông không ngại thể hiện mình là ai. Nếu cô ấy không đáp lại, đó không phải là thất bại, mà chỉ là dấu hiệu rằng cả hai không phù hợp. Một người khắc kỷ chấp nhận điều này với sự bình thản, biết rằng cuộc sống luôn mở ra những con đường mới. Để rèn luyện tâm thế này, hãy tập trung vào việc sống thật với cảm xúc của mình trong mọi tương tác. Hãy thử giao tiếp với phụ nữ ở nhiều độ tuổi khác nhau, không phải để theo đuổi, mà để làm quen với việc thể hiện sự vui tươi và thu hút mà không cần dựa vào vai trò cố vấn. Mỗi cuộc trò chuyện là một cơ hội để bạn khám phá cách cân bằng giữa sự sâu sắc và sự sống động, giữa kinh nghiệm và niềm vui. Qua thời gian, bạn sẽ thấy rằng việc thể hiện ý định của mình không phải là điều đáng sợ, mà là một cách để tôn vinh con người bạn. Một người đàn ông khắc kỷ không sống để làm hài lòng người khác, mà để sống đúng với bản chất của mình. Khi bạn thôi đóng vai người cố vấn và dám bước vào mối quan hệ với sự chân thành và sức sống, bạn không chỉ mở ra cơ hội cho một kết nối lãng mạn, mà còn khẳng định rằng bạn là người đáng để yêu thương, không phải vì những gì bạn dạy, mà vì con người bạn chọn trở thành. Hãy để mỗi khoảnh khắc giao tiếp là một điệu nhảy, nơi bạn dẫn dắt với sự tự tin và mời gọi cô ấy cùng hòa nhịp, thay vì đứng bên lề với vai trò của một người quan sát. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. 5. Sai lầm cố gắng trông trẻ trung quá mức. Trong hành trình sống theo triết lý khắc kỷ, người đàn ông tìm kiếm sự an lạc bằng cách chấp nhận bản chất thật của mình, không để tâm trí bị cuốn theo những ảo ảnh ngoài tầm kiểm soát. Tuy nhiên, khi đứng trước mong muốn kết nối với một người phụ nữ trẻ, không ít người lại đánh mất sự điềm tĩnh ấy. Họ cố gắng gò mình vào một hình ảnh không thuộc về họ, một phiên bản trẻ trung hơn, sôi động hơn, như thể thời gian có thể bị đánh lừa bằng những lớp vỏ bề ngoài. Sai lầm này, dù bắt nguồn từ ý định tốt, lại dẫn họ xa khỏi sự chân thành cốt lõi của một người đàn ông sống với mục đích. Như Seneca từng nói, hãy sống đúng với bản chất của bạn, bởi đó là con đường duy nhất dẫn đến tự do. Khi bạn cố gắng trông trẻ trung quá mức, bạn không chỉ đánh mất sức hút thật sự, mà còn tự làm mở đi ánh sáng của chính mình. Hãy hình dung một bức tranh, bạn bước vào một buổi gặp gỡ, và trong nỗ lực hòa nhập với một người phụ nữ trẻ, bạn chọn những bộ quần áo không phù hợp với mình, có thể là chiếc áo phông in hình sặc sỡ hay đôi giày thể thao vốn dành cho những chàng trai đôi mươi. Bạn cố gắng sử dụng những từ ngữ thịnh hành, lồng ghép những câu nói mà bạn nghe đâu đó trên mạng, hay thậm chí chạy theo những trào lưu văn hóa mà bạn không thực sự hiểu. Bạn nghĩ rằng, bằng cách này, bạn sẽ trở nên gần gũi hơn, rằng cô ấy sẽ thấy bạn hợp thời và đáng chú ý. Nhưng thực tế lại khác.
Những nỗ lực ấy không mang lại sự kết nối, mà tạo ra một khoảng cách vô hình. Cô ấy không nhìn thấy một người đàn ông tự tin, mà là một người đang cố gắng trở thành thứ gì đó không phải chính mình. Hành động này, như một chiếc áo quá chật, chỉ làm bạn trông vụng về và thiếu tự nhiên. Triết lý Khắc Kỷ nhắc nhở chúng ta rằng giá trị của một người không nằm ở cách họ chạy theo thế giới, mà ở cách họ đứng vững giữa dòng đời. Khi bạn cố gắng trông trẻ trung quá mức, bạn vô tình gửi đi một thông điệp rằng bạn không thoải mái với chính mình. Bạn để nỗi sợ bị xem là giả chi phối, và điều đó khiến bạn đánh mất sự tự chủ, thứ vốn là sức mạnh lớn nhất của một người đàn ông trưởng thành. Phụ nữ, dù ở độ tuổi nào, đều bị thu hút bởi sự chân thật. Họ không tìm kiếm một người đàn ông bắt chước tuổi trẻ, mà là một người biết trân trọng những năm tháng đã qua, biết tận dụng chúng để tỏa sáng trong hiện tại. Khi bạn cố gắng trở thành một phiên bản giả tạo, bạn không chỉ làm mở đi kinh nghiệm và sự từng trải của mình, mà còn tạo ra một ấn tượng rằng bạn thiếu tự tin vào chính con người bạn. Sai lầm này thường bắt nguồn từ một niềm tin sai lầm rằng tuổi trẻ là tiêu chuẩn của sức hút. Xã hội đôi khi tôn vinh sự sôi động, năng lượng và vẻ ngoài của những người trẻ, khiến người đàn ông lớn tuổi cảm thấy mình cần bắt kịp để được chấp nhận. Nhưng hãy nhớ lời Marcus Aurelius, đừng lãng phí thời gian tranh cãi về việc một người tốt nên là thế nào. Hãy trở thành người đó. Cố gắng trông trẻ trung không làm bạn trở nên hấp dẫn hơn, mà chỉ khiến bạn xa rời con đường của sự chân thành. Một người phụ nữ trẻ không bị thu hút bởi những gì bạn giả vờ trở thành, mà bởi cách bạn sống đúng với bản chất của mình, với sự tự tin, đĩnh đạc và một chút phong thái không gì lay chuyển. Vậy làm thế nào để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời nằm ở việc chấp nhận và tôn vinh chính mình ở bất kỳ giai đoạn nào của cuộc đời. Hãy bắt đầu bằng việc nhìn nhận tuổi tác không phải là giới hạn, mà là một phần của hành trình đã tôi luyện bạn. Những năm tháng ấy mang đến cho bạn sự thấu hiểu, sự điềm tĩnh và khả năng nhìn đời với một góc nhìn sâu sắc hơn. Thay vì chạy theo những gì không thuộc về mình, hãy tập trung vào việc trở thành phiên bản tốt nhất của bạn, một người đàn ông biết chăm sóc bản thân, sống với mục đích và mang đến giá trị cho những người xung quanh. Hãy đầu tư vào ngoại hình của bạn, nhưng không phải để trông trẻ hơn, mà để thể hiện sự tự trọng. Một bộ trang phục được chọn lựa cẩn thận, vừa vặn và phù hợp với phong cách của bạn sẽ nói lên nhiều điều hơn là một chiếc áo bắt chước xu hướng. Hãy chọn những gì trường tồn: một chiếc áo sơ mi cắt may tinh tế, một đôi giày da được chăm chút, hay một chiếc đồng hồ giản dị nhưng thanh lịch. Những chi tiết này không hét lên rằng bạn đang cố gắng, mà thì thầm rằng bạn biết mình là ai. Đồng thời, hãy chăm sóc sức khỏe của mình, không phải để chạy đua với tuổi trẻ, mà để cảm nhận sự mạnh mẽ và năng lượng từ bên trong. Một cơ thể khỏe mạnh, một tâm trí minh mẫn và một nụ cười tự tin sẽ khiến bạn tỏa sáng, bất kể con số tuổi tác. Khi trò chuyện, hãy để sự chân thật dẫn lối. Đừng cố gắng sử dụng những từ ngữ hay chủ đề không thuộc về bạn. Thay vào đó, hãy chia sẻ những câu chuyện từ trải nghiệm của mình, không phải để khoe khoang, mà để mời gọi cô ấy vào thế giới của bạn. Ví dụ, thay vì cố gắng nói về một bộ phim đang hot mà bạn không thực sự quan tâm, bạn có thể kể về một lần bạn đứng trước một khung cảnh khiến bạn suy ngẫm về cuộc sống. Sự chân thành này không chỉ tạo ra sự kết nối, mà còn cho thấy bạn là một người đàn ông sống với chiều sâu, không cần phải chạy theo bất kỳ xu hướng nào để chứng tỏ giá trị. Hơn nữa, hãy buông bỏ nỗi sợ bị so sánh với những người trẻ hơn. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng sự so sánh là một liều thuốc độc cho tâm hồn. Bạn không cần phải cạnh tranh với bất kỳ ai, bởi bạn mang trong mình những phẩm chất mà tuổi trẻ không thể có: sự điềm tĩnh, sự thấu hiểu và khả năng mang lại cảm giác an toàn. Khi bạn chấp nhận điều này, bạn sẽ thấy rằng sức hút của bạn không nằm ở việc bạn giống ai, mà ở việc bạn là chính mình, một người đàn ông biết đứng vững, không để thời gian hay ánh mắt người khác làm lung lay. Một người đàn ông Khắc Kỷ sống với sự tự do nội tại, không bị cuốn theo những cám dỗ của vẻ bề ngoài. Khi bạn thôi cố gắng trông trẻ trung và thay vào đó tập trung vào việc sống đúng với bản chất của mình, bạn không chỉ trở nên hấp dẫn hơn trong mắt người khác, mà còn tìm thấy sự an lạc trong chính tâm hồn bạn. Hãy bước đi với sự tự tin của một người biết rằng mỗi nếp nhăn, mỗi sợi tóc bạc là minh chứng cho một cuộc đời đáng sống. Một người phụ nữ trẻ đáng để đồng hành sẽ không tìm kiếm một bản sao của tuổi trẻ, mà là một người đàn ông biết tỏa sáng bằng chính ánh sáng của mình, chân thật, mạnh mẽ và không gì có thể che mờ. 6. Sai lầm áp đảo cuộc trò chuyện bằng thành tích. Trong hành trình sống theo triết lý Khắc Kỷ, người đàn ông học cách tìm kiếm sự cân bằng, không để cái tôi lấn át tâm hồn. Khi kết nối với một người phụ nữ trẻ, anh ta mang trong mình những câu chuyện của đời mình, những chiến thắng, những bài học và những dấu ấn của thời gian. Thế nhưng, như một người kể chuyện lạc lối trong chính lời mình,
Không ít người đàn ông lớn tuổi lại để những thành tích cá nhân chiếm trọn sân khấu. Họ biến cuộc trò chuyện thành một bản độc thoại về những gì họ đã đạt được, tin rằng điều đó sẽ khiến họ tỏa sáng. Nhưng sai lầm này, như Seneca từng cảnh báo, lại đẩy họ xa khỏi sự kết nối thật sự. Người khoe khoang không phải vì họ có nhiều, mà vì họ sợ mình không đủ. Khi bạn áp đảo cuộc trò chuyện bằng thành tích, bạn không chỉ làm mở đi cơ hội hiểu người khác, mà còn tự xây một bức tường ngăn cách chính mình. Hãy hình dung một khoảnh khắc, bạn ngồi đối diện một người phụ nữ trẻ, ánh mắt cô ấy lấp lánh sự tò mò. Trong sự hào hứng, bạn bắt đầu kể về hành trình của mình, công việc danh giá bạn đã xây dựng, những bằng cấp treo trên tường, hay những lần bạn vượt qua thử thách để đạt được thành công. Câu chuyện nối tiếp câu chuyện, từ chuyến đi công tác đáng nhớ đến hợp đồng lớn bạn từng ký kết. Bạn nghĩ rằng những chi tiết này sẽ khiến cô ấy nhìn bạn với sự ngưỡng mộ, rằng chúng là minh chứng cho giá trị của bạn. Nhưng rồi, bạn nhận ra ánh mắt cô ấy dần xa xăm, nụ cười trở nên gượng gạo. Cuộc trò chuyện không còn là một điệu nhảy đôi, mà chỉ là một bài diễn thuyết của riêng bạn. Cô ấy không cảm thấy được lắng nghe, và bạn, dù không chú ý, đã vô tình đẩy cô ấy ra xa. Triết lý Khắc Kỷ dạy chúng ta rằng hạnh phúc thật sự đến từ sự hiện diện, từ việc sống trọn vẹn trong từng khoảnh khắc. Khi bạn tập trung quá mức vào việc kể lể thành tích, bạn bỏ lỡ cơ hội để thực sự kết nối. Phụ nữ, dù ở độ tuổi nào, đều bị thu hút bởi những người mang đến sự đồng điệu, những người biết lắng nghe và chia sẻ một cách chân thành. Thành tích của bạn có thể ấn tượng, nhưng nếu chúng trở thành trung tâm của cuộc trò chuyện, bạn sẽ bị xem là người chỉ quan tâm đến bản thân. Tệ hơn, hành vi này có thể khiến cô ấy cảm thấy bạn đang cố gắng chứng minh điều gì đó, rằng sâu trong bạn là một nỗi bất an cần được lấp đầy bằng sự công nhận. Một người đàn ông Khắc Kỷ không cần phải hét vang giá trị của mình, bởi anh ta biết rằng nó sẽ tỏa sáng qua cách anh ta sống và đối đãi với người khác. Sai lầm này thường bắt nguồn từ một nỗi sợ thầm kín, sợ rằng nếu không phô bày những gì mình đã đạt được, bạn sẽ không đủ nổi bật. Xã hội đôi khi khiến người đàn ông lớn tuổi tin rằng họ cần chứng tỏ mình vượt trội hơn những người trẻ hơn, rằng thành công là tấm vé để được chú ý. Nhưng hãy nhớ lời Epictetus, bạn không cần phải làm gì để trở thành người khác. Hãy làm tốt nhất với những gì bạn có. Khi bạn để thành tích thống trị cuộc trò chuyện, bạn không chỉ đánh mất cơ hội xây dựng một mối quan hệ sâu sắc, mà còn tự giới hạn mình trong một hình ảnh hời hợt, nơi giá trị của bạn bị đo đếm bằng những gì bạn đã làm, thay vì con người bạn đang là. Vậy làm thế nào để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời nằm ở việc chuyển trọng tâm từ bản thân sang người đối diện, từ việc kể chuyện sang việc lắng nghe. Hãy coi mỗi cuộc trò chuyện như một cơ hội để khám phá, không phải để thể hiện. Thay vì liệt kê những gì bạn đã đạt được, hãy đặt câu hỏi để hiểu cô ấy, những điều khiến cô ấy say mê, những giấc mơ cô ấy ấp ủ, hay những khoảnh khắc khiến cô ấy cười. Ví dụ, nếu cô ấy nhắc đến một sở thích, thay vì kể về lần bạn từng thành công trong lĩnh vực tương tự, bạn có thể nói, nghe thú vị thật, điều gì khiến em yêu thích nó đến vậy? Câu hỏi này không chỉ cho thấy bạn quan tâm, mà còn mở ra một không gian để cả hai cùng chia sẻ. Hãy giữ những thành tích của bạn như một kho báu ẩn, chỉ để lộ ra khi chúng thực sự phù hợp với dòng chảy của cuộc trò chuyện. Chẳng hạn, nếu cô ấy hỏi về công việc của bạn, thay vì kể hết mọi cột mốc, bạn có thể nói ngắn gọn, anh làm trong lĩnh vực này được một thời gian, có nhiều lúc thú vị, nhưng anh tò mò hơn về chuyện của em làm gì mà trông lúc nào cũng đầy năng lượng thế. Cách trả lời này vừa thể hiện bạn là người có chiều sâu, vừa chuyển hướng cuộc trò chuyện về phía cô ấy, tạo ra sự cân bằng. Qua thời gian, khi mối quan hệ phát triển, những thành tích của bạn sẽ tự nhiên được khám phá, và chúng sẽ mang ý nghĩa hơn vì chúng không bị ép buộc. Hơn nữa, hãy rèn luyện sự hiện diện trong từng khoảnh khắc. Triết lý Khắc Kỷ khuyến khích chúng ta sống trọn vẹn ở hiện tại, không bị kéo về quá khứ hay lo lắng về tương lai. Khi trò chuyện, hãy tập trung hoàn toàn vào người trước mặt, ánh mắt, giọng nói và cảm xúc của cô ấy. Điều này không chỉ giúp bạn tránh lấn át cuộc trò chuyện, mà còn khiến bạn trở nên thu hút hơn, bởi sự chú ý chân thành là một món quà hiếm có. Nếu bạn cảm thấy thôi thúc muốn kể về mình, hãy dừng lại và tự hỏi, liệu điều này có mang lại giá trị cho cả hai, hay chỉ là cách để mình cảm thấy an tâm. Sự tự vấn này sẽ giúp bạn giữ được sự khiêm nhường và định hướng đúng. Một người đàn ông Khắc Kỷ hiểu rằng giá trị của anh ta không cần phải được tuyên bố ầm ĩ. Nó nằm trong cách anh ta lắng nghe, cách anh ta mang lại niềm vui, và cách anh ta tạo ra những khoảnh khắc ý nghĩa. Khi bạn thôi áp đảo cuộc trò chuyện bằng thành tích, bạn mở ra một không gian để sự kết nối thật sự nảy nở. Bạn không chỉ trở thành một người đáng để trò chuyện, mà còn là một người đáng để đồng hành. Hãy để những gì bạn đã đạt được trở thành nền tảng, không phải bức màn che lấp con người bạn. Một người phụ nữ trẻ đáng để trân trọng sẽ không bị ấn tượng bởi danh sách thành công của bạn,
mà bởi cách bạn khiến cô ấy cảm thấy được thấu hiểu và quý trọng. Hãy bước đi với sự điềm tĩnh của một người biết rằng anh ta không cần phải chứng minh bất cứ điều gì. Mỗi lời bạn nói, mỗi câu hỏi bạn đặt là một cơ hội để xây dựng một mối quan hệ dựa trên sự chân thành, không phải sự phô trương. Khi bạn sống đúng với triết lý khắc kỷ, bạn sẽ thấy rằng sức hút thật sự không đến từ những gì bạn đã làm, mà từ cách bạn hiện diện trọn vẹn, sâu sắc và không gì có thể làm lung lay. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. 7. Sai lầm bỏ bê diện mạo cá nhân. Trong hành trình sống theo triết lý khắc kỷ, người đàn ông tìm kiếm sự tự do bằng cách tập trung vào những gì anh ta có thể kiểm soát tâm trí, hành động và cách anh ta xuất hiện trước thế giới. Tuy nhiên, khi bước vào con đường kết nối với một người phụ nữ trẻ, không ít người lại để lơ là một khía cạnh quan trọng, diện mạo cá nhân. Họ tin rằng kinh nghiệm, trí tuệ hay thành công của mình là đủ để tỏa sáng và bỏ qua việc chăm sóc ngoại hình. Nhưng sai lầm này, như một vết nứt trên bức tường vững chãi, có thể làm lu mờ những phẩm chất tốt đẹp nhất của họ. Như Marcus Aurelius từng viết, hãy làm tốt mọi việc, dù nhỏ bé, bởi đó là cách bạn tôn vinh chính mình. Khi bạn bỏ bê diện mạo cá nhân, bạn không chỉ đánh mất cơ hội gây ấn tượng, mà còn vô tình gửi đi thông điệp rằng bạn không trân trọng bản thân. Hãy hình dung một tình huống, bạn gặp một người phụ nữ trẻ, mang trong mình sự tự tin của những năm tháng đã qua. Bạn kể những câu chuyện sâu sắc, chia sẻ những góc nhìn độc đáo, nhưng ánh mắt cô ấy lại thoáng lướt qua chiếc áo nhàu nhĩ bạn mặc, mái tóc chưa chải chuốt hay dáng vẻ thiếu sức sống. Dù bạn không chú ý, những chi tiết này kể một câu chuyện khác rằng bạn không đặt tâm huyết vào cách bạn trình bày mình. Bạn nghĩ rằng nội tâm sẽ đủ để bù đắp, rằng một người phụ nữ chân thành sẽ nhìn xuyên qua bề ngoài. Nhưng thực tế, diện mạo không chỉ là lớp vỏ, nó là tấm gương phản chiếu sự tự trọng của bạn. Khi bạn bỏ bê nó, bạn vô tình tạo ra một khoảng cách, khiến cô ấy khó cảm nhận được sức mạnh và sự ổn định mà bạn vốn có. Triết lý khắc kỷ dạy chúng ta rằng mọi hành động, dù nhỏ, đều là cơ hội để sống đúng với giá trị của mình. Diện mạo cá nhân không phải là sự phù phiếm, mà là một cách để bạn thể hiện sự tôn trọng với bản thân và với những người bạn gặp gỡ. Phụ nữ, dù ở độ tuổi nào, đều nhạy bén với năng lượng bạn mang đến. Một người đàn ông để bản thân xuề xòa, không chăm chút, có thể vô tình gửi đi thông điệp rằng anh ta không còn nỗ lực, rằng anh ta đã ngừng cố gắng để sống trọn vẹn. Ngược lại, một người đàn ông biết chăm sóc ngoại hình không phải để khoe khoang, mà để thể hiện sự tự trọng sẽ khiến người khác cảm nhận được sự mạnh mẽ và sự hiện diện của anh ta. Không cần phải có vẻ ngoài hoàn hảo, nhưng việc bỏ bê diện mạo có thể làm mở đi những phẩm chất khác, như một viên ngọc quý bị che phủ bởi lớp bụi. Sai lầm này thường bắt nguồn từ một niềm tin sai lệch rằng ngoại hình không còn quan trọng khi bạn đã đạt được sự trưởng thành. Nhiều người đàn ông lớn tuổi cho rằng những năm tháng đã qua, những thành tựu họ đạt được là đủ để định nghĩa họ. Họ để bản thân rơi vào thói quen lặp lại mặc những bộ quần áo cũ kỹ, bỏ qua việc cắt tóc định kỳ, hay không chú ý đến sức khỏe thể chất. Nhưng hãy nhớ lời Seneca, cuộc sống giống như một vở kịch, không phải độ dài, mà là chất lượng diễn xuất mới quan trọng. Diện mạo của bạn là một phần của vở kịch ấy, và việc chăm sóc nó không phải là chạy theo vẻ hào nhoáng, mà là cách bạn thể hiện rằng bạn vẫn đang sống, vẫn đang nỗ lực để trở thành phiên bản tốt nhất của mình. Vậy làm thế nào để vượt qua sai lầm này? Câu trả lời nằm ở việc biến việc chăm sóc diện mạo thành một hành động ý nghĩa, một nghi thức của sự tự trọng. Hãy bắt đầu từ những điều cơ bản, những bước nhỏ nhưng đầy sức mạnh. Giữ gìn vệ sinh cá nhân là nền tảng, một mái tóc được cắt tỉa gọn gàng, móng tay sạch sẽ và làn da được chăm sóc đơn giản có thể tạo ra sự khác biệt lớn. Những chi tiết này không đòi hỏi nỗ lực lớn, nhưng chúng nói lên rằng bạn quan tâm đến cách bạn xuất hiện trước thế giới. Tiếp theo, hãy nâng cấp phong cách của bạn không phải để chạy theo xu hướng, mà để phản ánh con người bạn. Hãy chọn những bộ trang phục trường tồn, phù hợp với cơ thể và phong thái của bạn. Một chiếc áo sơ mi được cắt may vừa vặn, một chiếc quần tươm tất, hay một đôi giày được lau sạch sẽ có thể nói lên nhiều điều hơn những lời bạn nói. Không cần phải phô trương, nhưng sự chỉn chu trong cách ăn mặc thể hiện rằng bạn là một người đàn ông biết trân trọng từng khoảnh khắc, kể cả những khoảnh khắc giao tiếp với người khác. Nếu bạn không chắc bắt đầu từ đâu, hãy tìm đến những phong cách kinh điển, chúng không bao giờ lỗi thời và luôn tôn lên sự đĩnh đạc của bạn. Quan trọng nhất, hãy đầu tư vào sức khỏe của mình, không phải để chạy đua với tuổi trẻ, mà để cảm nhận sự mạnh mẽ từ bên trong. Một chế độ ăn uống cân bằng, một thói quen vận động đều đặn dù chỉ là đi bộ hay tập luyện nhẹ nhàng sẽ mang lại cho bạn năng lượng và sự tự tin. Sức khỏe không chỉ cải thiện ngoại hình, mà còn giúp bạn đứng thẳng, nói chuyện với sự rõ ràng,
và mang đến một aura của sự sống động. Một người đàn ông khắc kỷ hiểu rằng cơ thể là ngôi đền của tâm hồn và chăm sóc nó là cách để tôn vinh cuộc sống mà anh ta được ban tặng. Hãy rèn luyện tâm thế này bằng cách nhìn nhận việc chăm sóc diện mạo như một phần của hành trình sống đúng với triết lý khắc kỷ. Mỗi lần bạn chọn một bộ trang phục, mỗi lần bạn đứng trước gương để chỉnh trang, hãy xem đó là một lời khẳng định rằng bạn vẫn đang nỗ lực, vẫn đang sống với mục đích. Khi bạn làm điều này, bạn không chỉ trở nên thu hút hơn trong mắt người khác, mà còn cảm nhận được sự tự hào thầm lặng trong chính mình. Một người phụ nữ trẻ đáng để đồng hành sẽ không tìm kiếm sự hoàn hảo, mà là một người đàn ông biết trân trọng bản thân, biết mang đến sự ổn định và sức sống cho những khoảnh khắc bên nhau. Hãy bước đi như một người đàn ông khắc kỷ, biết rằng mỗi hành động nhỏ là cách bạn tôn vinh giá trị của mình. Diện mạo của bạn không phải là lớp vỏ để che giấu, mà là cách bạn tuyên bố với thế giới rằng bạn vẫn đang sống, vẫn đang tỏa sáng. Khi bạn chăm sóc bản thân với sự chân thành, bạn không chỉ thu hút sự chú ý, mà còn xây dựng một cuộc sống đáng sống nơi mỗi ngày là một cơ hội để trở thành phiên bản tốt hơn của chính bạn. 7 sai lầm từ thần tượng hóa, lúng túng với tuổi tác, đến bỏ bê diện mạo đều bắt nguồn từ việc chưa trân trọng giá trị bản thân. Phụ nữ trẻ không tìm kiếm sự hoàn hảo, mà là sự tự tin và chân thật. Hãy sửa sai, không chỉ để thu hút, mà để sống đúng với bạn. Hành trình trở thành người đàn ông khắc kỷ bắt đầu từ hôm nay. Đừng quên đăng ký kênh Bản lĩnh khắc kỷ để nhận thêm những bài học giúp bạn sống ý nghĩa, mạnh mẽ hơn. Nhấn nút đăng ký và cùng nhau chinh phục cuộc sống đáng sống.